Đây mới là ngôi sao của cái món ngày hôm nay. Mình hay sử dụng khi mà mình nấu nước phở đó chính là sá sùng. Có công mài sắt, có ngày tan mạch nha. Nếu mà các bạn có thêm phẩm hoa hiên nữa thì chuẩn được ngoài hàng luôn. Xin chào các bạn, lại là mình đây. Dành cho bạn nào lần đầu tiên tới kênh thì mình là Vũ Dino, mình là chủ của Dinology. Và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dinology. Và đã lâu lắm rồi thì mình chưa nấu một video nghiêm túc nhỉ. Bởi vì đợt vừa rồi mình đã thật sự rất là vui khi mà cái thời gian giãn cách xã hội đã chấm dứt. Và mình cũng cố gắng đi du lịch ở Việt Nam thật là nhiều để ủng hộ cho du lịch nước nhà. Nhưng mà đến thời điểm hôm nay thì có vẻ như tình hình dịch bệnh đang trở lại và khá là căng thẳng. Nên là có lẽ là cái thời gian đi du lịch của chúng ta nó cũng đã kết thúc rồi. Và chúng ta lại quay lại cái thời gian mà phải thật sự cẩn thận, phải hết sức cẩn thận khi đi ra ngoài đường để có thể giữ gìn được sức khỏe của chúng ta. Và mình sẽ trở lại bếp để nấu cho các bạn một món ăn mà mình nghĩ rằng là sẽ rất là nhiều bạn thích. Bởi vì bản thân mình cũng rất là thích. Đó chính là món mì Vằn Thắn. Ở trong Nam thì mọi người sẽ có gọi một cái tên rất là giống, đó chính là mì Hoành Thánh. Nhưng mà thực ra nghe tên thì có vẻ tưởng giống nhau, cùng xuất phát từ một món ăn của người Trung Quốc. Nhưng mà thật sự nó rất khác nhau đấy các bạn ạ. Mì Hoành Thánh trong Nam rất khác mì Vằn Thắn ở ngoài Hà Nội. Nó khác nhau ở điểm nào nhỉ? Thứ nhất ấy là cái mì Vằn Thắn ở ngoài Hà Nội ấy thì nó có thêm bóng thả này, có thêm gan này. Đó, hai cái điểm đặc biệt nhất mình thấy khác ở đấy. Ngoài ra còn ăn kèm với cả rau nữa. Đấy là những cái điểm rất là đặc biệt. Và cái nhân ấy thì ngoài tôm ra còn có cả thịt xay, còn có cả mộc nhĩ. Chứ còn ở trong này mì Hoành Thánh ấy thì thường là nhân tôm không, ăn hơi khác một tí. Nói chung là rốt cuộc mình cũng sẽ làm cả hai món mà thôi. Nếu mà các bạn theo dõi kỹ thì các bạn sẽ thấy mình sẽ làm cả hai món trong tương lai. Nhưng mà hôm nay thì chúng ta cứ bắt đầu với cả món mì Vằn Thắn đã. Ok, bắt đầu vào bếp thôi. Để bắt đầu làm món mì Vằn Thắn thì chúng ta cùng ôn lại mì Vằn Thắn gồm gì nhá. Mì Vằn Thắn theo mình nhớ thì sẽ có mì tươi này, có nước lèo có rất là nhiều đầu tôm cũng như sá sùng rất là thơm. Và ngoài ra thì cái đặc điểm của mì Vằn Thắn của Hà Nội là rất là nhiều topping. Topping mình có thể nhớ đến như là rau cải ngọt này, nấm hương này, gan luộc này, thịt xá xíu này, sủi cảo luộc này, sủi cảo chiên này, trứng luộc này. Còn gì nữa nhỉ? Tôm luộc này. Và rất nhiều lá hẹ đấy. Đếm sơ sơ đã được gần 10 nguyên liệu rồi. Rất là nhiều nguyên liệu như vậy ấy. Nên là các bạn nấu món này thì các bạn nên dành một ngày ra để nấu, dành nhiều thời gian chuẩn bị hơn thì các bạn sẽ bớt lực kích vất vả. Bởi vì khi mà chúng ta đã chuẩn bị toàn bộ topping ấy, chúng ta sẽ bày lên một cái bàn lớn và ai ăn thì bốc. Nhưng mà để chuẩn bị từng cái topping đấy thì mất khá là nhiều thời gian. Nên là đầu tiên mình nghĩ đây là cái quy trình khoa học nhất sau khi mà mình rút kinh nghiệm từ vài lần nấu của mình. Đó chính là mình sẽ làm thịt xá xíu đầu tiên. Để làm thịt xá xíu thì mình sẽ mua một cái miếng thịt nạc dăm. Thịt nạc dăm nó có dắt mỡ như này này. Đấy, các bạn mua miếng nào mà dắt càng nhiều mỡ càng tốt. Đó, thì khi mà các bạn làm thịt xá xíu ấy thì cái miếng thịt nạc dăm này nó sẽ rất là mềm bởi vì nó có mỡ. Để ướp thịt nạc dăm thì mình sẽ sử dụng mạch nha. Mạch nha này mình mua từ lần trước làm vẫn còn này. Miếng thịt nửa ký này thì mình sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa mạch nha. Nhưng mà lần nào lấy mạch nha ra nó cũng rất là khó các bạn ạ. Rất khó luôn, mạch nha nó rất là cứng. Và lấy ra lần nào nó cũng rất là dơ. Bởi vì nó dính vào cái này rồi nó dính vào cái kia. 2 thìa cà phê mạch nha thì thế này mình nghĩ là đủ này. Tiếp đến thì mình sẽ cho vào đây khoảng một củ tỏi lớn đã được băm nhuyễn, 2 thìa dầu hào. Đây, mạch nha mãi chưa chảy xuống. Tiếp đến là các bạn sẽ cho vào đây mật ong. Sau đó thì mình sẽ cho vào đây xì dầu. Xì dầu mình sẽ cho vào đây khoảng 3 thìa cho nó đậm. Khi mà xì dầu vào thì mình sẽ dễ đánh tan mật ong hơn. Cuối cùng là một nửa gói ngũ vị hương. Ghét mấy cái gói mà không có cái chỗ xé sẵn cho người ta ghê ấy. Đây, một nửa gói nha các bạn. Nhiều quá thì mùi sẽ bị nồng và thậm chí hơi đắng. Nên các bạn cho vừa để tạo mùi là được. Và nếu mà bạn nào ở nhà mà muốn ăn cái miếng xá xíu nó ngon hơn, nó đẹp mắt hơn, giống như ngoài hàng thì các bạn hãy mua thêm một chút phẩm hoa hiên. Tuy nhiên là mình nấu ở nhà và chỉ có mình ăn thôi thì mình cũng không cần phải làm hàng đến thế. Nên là mình sẽ không cho phẩm ở đây. Mình đang cố gắng lấy hết cái phần mạch nha ra. Cứ mỗi lần làm món nào có mạch nha là mệt ghê ấy. Cố gắng đánh tan cái mạch nha vào trong cái nước tương này này thì nó sẽ dễ tan và ngấm vào miếng thịt hơn. Bạn sẽ trộn sơ sơ miếng thịt với cái hỗn hợp này cho đến khi mạch nha tan hoàn toàn. Và các bạn sẽ ướp thịt trong vòng khoảng tối thiểu là nửa tiếng. Nhưng mà ngon nhất thì các bạn ướp khoảng 2 tiếng cho mình. Tiếp đến thì mình sẽ cho hạt tiêu vào.
tiêu xay tại chỗ nhé. Đây là chỗ tiêu mà mình đã mua ở Phú Quốc trong dịp đi với chị Giang. Và đây người ta gọi là tiêu đỏ. Và cái tiêu đỏ này thơm thật. Và nó có một cái mùi khá là đặc trưng, nó không kiểu bị quá cay, nhưng mùi nó rất là thơm. Đây, và sau một hồi đánh thì cuối cùng là mạch nha nó tan hết các bạn ạ. Có công mài sắt, có ngày tan mạch nha. Và bây giờ thì mình đã yên tâm để cái thịt này trong vòng khoảng 1 tiếng để cho gia vị nó thật là ngấm. Thì lúc sau thì mình sẽ chế biến cái thịt này. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái linh hồn của cái món mì vằn thắn. Đó chính là nước lèo. Bởi vì nước lèo của mì Hoành Thánh chắc chắn là khác mì vằn thắn. Vì mì vằn thắn theo nấu theo kiểu Hà Nội mà lúc nào cái gì cũng cho nước mắm hết. Nên là cái vị ấy nó sẽ hơi đậm mùi tôm và nó đậm mùi nước mắm, nó sẽ khá là nặng mùi so với cả cái mì của người Hoa gốc, hay là mì các bạn hay ăn ở trong miền Nam thì nó sẽ giống đồ của người Hoa hơn, nó giống cái bản gốc hơn. Còn đây là mình chỉ cho các bạn cái kiểu Hà Nội. Ok, đi. Ở đây thì mình đang có khoảng gần 1 cân xương ống. Thì xương ống khi mua về thì mình đã nhờ các cô chặt nhỏ ra rồi. Và sau đó thì mình sẽ cho nước vào để trần sơ cái xương này. Thì khi mà các bạn trần sơ xương ấy thì các bạn sẽ có một cái lợi thế. Đó chính là cái nước xương của chúng ta nó sẽ khá là trong. Bởi vì khi mà nấu nước mì này thì mình cũng rất là muốn cái nước nó trong. Mặc dù là sau này mình bỏ tôm vào ấy thì nước nó khó có thể trong được như là nước xương. Nhưng mà nghệ thuật của một người ninh xương thì luôn luôn nước xương phải trong. Sau này chúng ta có làm gì cho nó không trong, kể cả món đấy yêu cầu nước không trong nhưng mà người ninh xương phải ninh nó trong, thì đấy mới là mục đích của người ninh xương. Nên là mình cũng sẽ phải trần nước sơ sơ trước đã này. Sau đó mình sẽ đặt lên bếp, bật lửa to để khi nào nước nó sôi bùng lên một phát, xương nó chín bề mặt bên ngoài thì mình sẽ đổ cái nước này đi và thay nước mới vào ninh. Và sau đó thì mình sẽ thay cái nước sạch vào đây và mình sẽ bắt đầu ninh các bạn ạ. Và ninh thì mình sẽ sử dụng nồi áp suất ninh cho nhanh. Bởi vì mình bị quá là phụ thuộc vào nồi áp suất rồi, nên là mình sẽ ninh bằng nồi áp suất. Và sau đó thì mình sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa mì chính. Mì chính thì sẽ giúp cho chất ngọt trong xương nó dễ tan ra hơn nữa, cộng với cả chất ngọt của mì chính thì vị của nước sẽ rất là vừa. Tiếp đến là mình sẽ cho vào đây 2 thìa bột canh. 2 thìa vừa nãy cho hơi thiếu. Thì bí quyết là gì các bạn biết không? Nếu mà các bạn cho bột canh vào lúc nước lạnh ấy thì nước sẽ ngọt hơn thịt. Còn nếu mà các bạn ninh cho đến khi nóng các bạn mới cho bột canh, cho muối vào ấy thì thịt sẽ ngọt hơn nước. Đấy là cái bí quyết của một anh đầu bếp đã chỉ cho mình. Mình không nhớ là mình nhớ có đúng hay không, nhưng mà đại khái là vậy. Sau đó thì mình sẽ cho vào đây 2 củ cải. Củ cải cũng sẽ khiến cho nước ngọt hơn, 1/2 củ hành tây. Và sau đó thì mình sẽ ninh và chờ thôi các bạn. Lúc này thì nước đã rất là sạch. Thường ấy thì khi mà ninh nước lèo mà muốn cho nước trong ấy thì người ta nói rằng là ninh không bao giờ được đậy nắp kín, không nước nó sôi bù bên trong và nó làm vỡ tủy và nước bị đục. Tuy nhiên khi mà các bạn sử dụng nồi áp suất ấy, khi mà các bạn ninh nước nó lên rất là nóng trên 100 độ nhưng nước nó cũng không bị sôi bù. Các bạn biết vì sao không? Nồi áp suất nó rất là kín. Khi mà hơi nước nó tăng lên ấy thì áp suất lớn, áp suất nó sẽ đè cái mặt nước xuống, và khi mà nó đè mặt nước xuống ấy thì nước nó không thể sôi thành bong bóng được. Đó là lý do tại sao mà khi các bạn ninh bằng nồi áp suất các bạn để lửa rất to, hơi xì rất mạnh nhưng mà không bao giờ bị đục nước. Đó là một cái mà mình phát hiện được sau khi mà một đợt ấy mình xả hết hơi nồi áp suất ra, mình mở ra thấy bong bóng sùi lên. Bởi khi mà áp suất đủ thấp ấy thì cái bong bóng ở dưới nước nó mới xì lên được. Ok, đấy là một kiến thức miễn phí. Còn bây giờ thì mình chỉ chờ thôi. Ninh nó suất nhanh lắm, chắc khoảng 30-40 phút là nước đã rất là ngọt rồi. Và trong lúc chờ thì mình sẽ ra làm sủi cảo. Đây là lúc mà thể hiện cái sự khéo tay của mình, và mình không biết chắc là hôm nay mình có đủ khéo tay hay không. Bắt tay vào làm há cảo thôi các bạn. Ở trong Crazy Rich Asian, cái gì nhỉ, con nhà siêu giàu châu Á ấy, có một cái màn đó chính là gói há cảo để tuyển chọn con dâu. Mình không biết rằng ở Việt Nam người ta có lấy chuyện gói há cảo ra tuyển chọn con dâu không, nhưng mà ở đây thì mình sẽ gói sủi cảo. Đầu tiên mình sẽ có 2 lạng thịt xay. Lạng thịt xay này thì các bạn cố gắng là chọn thịt có mỡ nhé. Ở đây mình chọn nạc dăm xay, nó có khá là nhiều mỡ, ăn nó sẽ rất là mềm. Tiếp theo là một lạng tôm xay. Tôm này thì tôm rất là tươi, mình mua về nó còn nhảy ấy. Sau đó thì mình sẽ rửa sạch, tách chỉ, sau đó là mình sẽ thái hột lựu cho vào trong thịt này. Nhiều bạn thì sẽ thích giã tôm, nhưng mà theo mình ấy thì thái hạt lựu này thì khi ăn ấy các bạn sẽ thấy được cái độ giòn ở trong nhân của sủi cảo thì nó rất là ngon. Tiếp đến thì cho vào đây khoảng 3 củ hành tím băm nhỏ, khoảng 3 cái nấm hương thái nhỏ, 3 cái mộc nhĩ thái nhuyễn luôn để tăng độ giòn của cái nhân sủi cảo của mình ngày hôm nay. Và sau đó thì chúng ta sẽ nêm nếm nhé. Nêm nếm cái này thì mình sẽ cho vào đây khoảng 1 thìa canh nước mắm. Và tăng cái độ thơm của nhân sủi cảo lên, mình sẽ cho vào đây khoảng 1 thìa canh dầu mè. Tiếp đến nửa thìa mì chính. Tiếp đến nửa thìa bột canh. Tiếp đến là một chút tiêu xay cho thơm. Tiêu xay kết hợp với cả dầu mè thơm tuyệt đỉnh các bạn ạ. Và sau đó thì mình sẽ bắt đầu quết.
Cái này rất là đặc biệt đúng không? Còn mình chắc chắn rằng mình đã đi ăn sủi cảo Thiên Nhiên, là một chỗ sủi cảo rất là nổi tiếng ở Sài Gòn, ở quận 5. Thì chắc chắn người ta sẽ không cho nước mắm ở trong này đâu các bạn ạ. Cho nước mắm vào món ăn nó sẽ rất Việt Nam. Còn món ăn chuẩn của người Hoa thì người ta sẽ dùng nước tương thay vì nước mắm. Nhưng mà mình ấy thì cứ thấy món ăn có nước mắm mình thấy rất thơm. Mình sẽ quết cái này trong vòng khoảng 5 đến 10 phút. Các bạn càng quết ấy thì cái nhân nó càng dai và giòn hơn. Đấy, các bạn cứ quết vào thành như này. Thơm quá. Và mình thấy như này là ổn rồi đó. Thì mình sẽ để đây cho nó nghỉ khoảng 5 phút. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu gói sủi cảo của mình. Ok. Một trong những nguyên liệu của món mì Vằn Thắn Hà Nội đó chính là gan luộc. Gan luộc này thì mình sẽ mua một miếng gan lợn nhỏ thôi. Sau đó mình vẫn ngâm sữa. Thông thường thì người ta có thể luộc, người ta có bỏ cái nước đi. Nhưng mà mình thấy gan ấy, ngâm sữa ấy, cái bao giờ cái vị nó cũng dịu bớt đi và nó không bị đắng nữa. Nên mình cứ ngâm với một chút sữa không đường. Đây là một cái bí quyết xử lý gan mình thấy cực kỳ hiệu quả. Nên là các bạn cứ đừng ngần ngại ngâm gan với sữa. Kể cả các bạn làm pate hay các bạn làm gan luộc, các bạn cứ ngâm gan với sữa, cái vị đắng của gan nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Đó là bí quyết. Và bây giờ thì mình sẽ đến cái đoạn quan trọng, đó chính là nướng thịt xá xíu các bác ơi. Thịt xá xíu của mình đã để ở đây khoảng 1 tiếng rồi. Mình sẽ làm một cái hộp giấy bạc như này để tí nữa đỡ phải cọ cạy nhiều. Sau đó thì mình sẽ cho cái nước ướp lên trên. Đó. Để lại một phần chút nhé, để tí nữa nếu mà thịt khô quá thì mình lại quết lên sau. Mình sẽ cho vào lò. Đây, để ở khay giữa. Nướng thịt thì khá là đơn giản, không phải như nướng bánh. Chúng ta sẽ để ở 220 độ, cả lửa trên lửa dưới. Và nướng trong vòng khoảng 30-40 phút tùy độ dày miếng thịt. Nói chung là cứ phải kiểm tra đến khi nào thịt chín thì thôi. Và bây giờ đến cái màn hay nhất, mình nghĩ là hay nhất ở trong video này, đó chính là chúng ta sẽ gói sủi cảo. Sủi cảo thì mình mua cái vỏ sủi cảo sẵn ở ngoài hàng ấy, thì nó như này này. Nhưng mà thực ra ấy, khi mà mình ăn ở ngoài hàng ngoài Hà Nội, đặc biệt là những cửa hàng mì Vằn Thắn nổi tiếng như là ở phố gì ấy nhỉ, hàng Chiếu à, hay là ở Lương Văn Can ấy, thì người ta có mình ăn một cái hàng gì mình quên mất tên rồi, hàng Thiếc thì phải. Xin lỗi mọi người, mình lâu mình không ra Hà Nội, mình quên mất tên đường rồi. Thì người ta còn có một cái sủi cảo nó to hơn như này để chiên. Và cái vỏ sủi cảo nó rất là to để nó tạo ra những cái lớp như là bánh quẩy ấy. Nhưng mà hôm nay thì mình chỉ mua được cái vỏ nhỏ này thôi. Nên là cả hai loại sủi cảo chiên và sủi cảo luộc của mình thì chỉ có một kích thước, nên là sẽ không giống hàng cho lắm. Mình sẽ lấy một chút nhân, lấy vừa thôi. Khi mà các bạn lấy nhiều nhân quá thì các bạn gói nó sẽ không kín. Mình sẽ lấy một cái thìa cà phê nhỏ nhỏ xinh xinh này, lấy một chút nhân để vào lòng bàn tay. Sau đó lấy một chút nước viền theo cái mép này. Vì là khi mà người ta làm cái vỏ này, người ta đã để bột cho nó khô để nó không dính lại vào nhau. Khi mà chúng ta sử dụng nước ấy thì bột nó sẽ dính lại. Và mình sẽ gói sủi cảo kiểu đơn giản này thôi, bởi vì mình cũng chả khéo tay cho lắm. Chỉ là 2 miếng tam giác gấp lại như thế này. Đây, cơ bản là như vậy. Đó. Và mình sẽ tiếp tục như vậy cho đến khi hết loại sủi cảo này. Thực ra thì sủi cảo có rất là nhiều cách gói, có rất là nhiều cách gói. Nhưng mà mình nghĩ rằng bạn nào mà khéo tay hay làm hơn mình, khéo tay phải gấp đôi mình, thì các bạn sẽ thử được nhiều cách gói sủi cảo. Còn mình biết năng lực có hạn, nhưng mà thủ đoạn thì vô biên. Nên là mình chỉ sử dụng đúng cách này thôi. Đây các bạn ơi. Ok, và bây giờ mình sẽ tiếp tục và hẹn gặp lại mọi người sau khi mà mình đã hoàn thành cả đĩa sủi cảo này nhá. Wow, trời ơi các bạn ơi, bao nhiêu công sức cuối cùng cũng đã gói xong cái đống này rồi. Và mình sẽ để đây, khi nào nước lèo xong mình sẽ xử lý tiếp. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi rửa cái gan này và luộc cái gan này cho thật là chín và ngon. Đây, mình sẽ bỏ cái sữa này đi. Sau đó mình sẽ hứng nước lọc để rửa. Bạn sẽ rửa bớt những cái sữa. Ôi, cái nước này mạnh quá. Này. Ok, đó. Các bạn sẽ rửa bớt những cái sữa còn dư ở trên gan. Các bạn thấy không, khi mà gan ngâm sữa ấy, thì nó ngấm sữa bên trong và cái màu của nó sẽ nhạt hơn. Và khi vậy các bạn ăn cái vị nó sẽ dễ chịu hơn đó. Còn tất cả những cái phần ở trong gan mình cũng đã làm sạch rồi. Để cho cái gan nó thêm đậm đà thì mình sẽ cho vào đây khoảng 1 thìa bột canh. Và mình sẽ luộc đến khi chín. Tại sao mình không luộc cái gan này ở trong nước lèo? Bởi vì khi mà luộc gan trong nước lèo ấy, nguy cơ cao nó sẽ làm cho gan bị hôi. Và mình sẽ luộc với lửa nhỏ thôi nha các bạn. Và bây giờ mình đã tắt bếp nước lèo rồi. Và mình sẽ xả hơi ra. Và để hơi nó xuống dần dần. Sau đó thì mình sẽ chế một nồi nước lèo cực đỉnh cho các bạn. Trong lúc đấy thì mình sẽ kiểm tra cái xá xíu của mình đến đâu rồi. Wow,
có vẻ ngon đấy, nhưng mà chưa chín đâu các bạn. Mình sẽ đổ toàn bộ phần nước ướp xá xíu vào. Sau đó thì mình sẽ lật mặt miếng xá xíu này. Ok, đẩy ngược lại. Wow, nồi nước hầm chữ danh. Wow, thơm lắm các bạn ạ. Thì bây giờ sau khi mà mình đã ninh nhừ tất cả những cái nguyên liệu này thì mình sẽ bỏ ra để cho có không gian thoáng mát để mình có thể chế nước dùng. Đây là những nguyên liệu rất là nền để tạo nên cái nền ngọt cho nước dùng. Còn những cái nguyên liệu kia thì sẽ là những nguyên liệu tạo ra vị đặc trưng. Và những nguyên liệu đặc trưng để tạo ra trong món mì vằn thắn thì ở đây mình sẽ có tôm khô. Nếu mà để cho cái vị nó ngon hơn ấy thì mình khuyên các bạn nên sử dụng thêm cả đầu tôm nữa. Đầu tôm khô ấy thì mùi nó sẽ nặng hơn. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng dâu mực. Dâu của con mực khô ấy nướng lên và cho vào cũng rất ngon. Và đây mình có một nguyên liệu bí mật mình hay sử dụng khi mà mình nấu nước phở, đó chính là sá sùng. Đây là con sá sùng khô. Con sá sùng này thì có ở rất nhiều vùng biển phía Bắc, ở vùng Quan Lạn, huyện Vân Đồn ấy. Thì cái này thì là bí quyết của người Bắc nấu nước lèo thôi. Các bạn mua sá sùng ở trên mạng cũng có. Và mình sẽ sử dụng 3 con sá sùng. Mình sẽ cho vào một cái túi vải. Và đến đoạn này mình sẽ nêm vào đây khoảng 2 thìa nước mắm. Sau khi mà nước sôi và nước lèo nó đã sẵn sàng rồi ấy, thì mình sẽ luộc sủi cảo ở trong đó cũng như là bóng thả. Rất là kỳ lạ là mì vằn thắn ở ngoài Bắc có bóng như là canh Tết ấy. Đấy, mình sẽ ngâm bóng ở trong nước. Tiếp đến là mình sẽ cho vào đây khoảng một bát rượu cộng với cả một củ gừng. Bởi vì bóng ấy, nhiều người sẽ sợ là khi mà cho vào canh ấy, bóng nó có cái mùi da heo, nó hôi. Nên là mình sẽ ngâm với cả rượu với gừng trước. Đến khi nào bóng mềm thì mình rửa lại với nước sạch và thả vào trong nồi sau. Nhưng mà bây giờ mình thấy bóng người ta làm khá là sạch, cũng không bị bẩn như ngày xưa nữa. Đấy, khi nghe tiếng nổ tách tách không? Đó, đấy chính là tiếng mà bóng nó ngấm nước nó sẽ nổ tách tách như vậy. Bây giờ mình sẽ vớt cái gan này ra. Đấy, gan mình luộc chín kỹ. Và mình sẽ cắt gan, khi nào ăn thì cắt thật là lát mỏng ra. Ở đây các bạn có thể thấy là nước đã bắt đầu rất là đượm mùi rồi, giống mùi mì vằn thắn ngoài Bắc vậy đấy. Mình sẽ thả vào đây mấy cây nấm hương, nó sẽ tăng thêm mùi, và tí nữa thì mình cũng sẽ cho nấm hương vào trong bát ăn. Và tiếp đến thì mình sẽ bỏ vào đây mấy chú tôm tươi. Bát mì vằn thắn có thêm tôm tươi nhìn cũng rất là sang trọng và hấp dẫn. Còn đây là bóng mình đã rửa sạch. Sau khi rửa sạch thì mình sẽ cắt ra thành miếng vừa ăn. Thực ra thì nên cắt khi mà nó còn giòn sẽ dễ hơn là khi nó đã mềm như này. Trong lúc đó thì mình sẽ luộc 2 quả trứng gà, luộc chín lên nhá. Thực ra thì thông thường người ta hay sử dụng trứng vịt, nhưng mà mình sử dụng trứng gà vì mình thích trứng gà hơn. Và trong lúc chờ trứng chín thì mình sẽ bắt đầu thả sủi cảo. Một nửa sủi cảo thì mình sẽ cho vào nồi nước, luộc chín sơ, sau đó mình vớt. Nếu mà các bạn sợ nước đục ấy thì các bạn hoàn toàn có thể lấy một nồi nước khác để luộc. Đến giờ thì mình đói quá rồi nên là chơi trò này luôn. Còn một nửa còn lại thì các bạn sẽ chiên. Luộc thì rất là nhanh, các bạn chỉ cần chờ khoảng 2 đến 3 phút là sủi cảo sẽ chín rồi. Wow, thơm quá. Lúc nào ăn ấy, trước khi cho vào bát thì các bạn nên trần sủi cảo lại một lần nữa. Vừa nãy em trợ lý của mình kêu là trong này hoành thánh sẽ gói kiểu này, nên là mình làm thử một miếng. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu chiên sủi cảo. Mình thì mình mê cái món sủi cảo chiên này hơn rất là nhiều. Chiên lên ấy cho nó giòn, cho nó ngấm vào bát nước nó lại mềm lại. Nếu mà các bạn có một cái nồi dầu lớn hơn thì chiên ngập dầu thì còn nhanh hơn. Đây mới là ngôi sao của cái món ngày hôm nay. Chả hiểu sao mình thích ăn, rõ ràng là sủi cảo chiên ngon hơn rất là nhiều so với cả sủi cảo luộc. Và nếu mà các bạn kiếm được một cái vỏ sủi cảo mà nó lớn ấy, nó phải lớn gấp đôi này thì cái viền này nó còn dày hơn và các bạn ăn sẽ như quẩy ấy, cực kỳ đã. Các bạn chiên thật vàng nhá, càng giòn càng ngon. Và bên này trứng bắt đầu sôi rồi, mình đợi thêm khoảng 4 phút nữa thì sẽ bỏ trứng ra. Mình biết là rất nhiều bạn bảo mình rằng ấy là tại sao mà ngày xưa anh đi học về anh ăn nhiều món thế. Bởi vì các bạn sẽ nghĩ rằng là tại sao mà mình có đi học về chỉ trên đường đi học thôi mà mình ăn hết cả bún, cả bánh đúc, cả phở, cả mì, cái gì mình cũng ăn. Nếu mà các bạn hỏi như thế thì thật sự là các bạn chưa ở Hà Nội. Vì Hà Nội là một cái thành phố quê hương mình cảm thấy rất là đặc biệt ở một chỗ, đó chính là mỗi khi mà mình đi đến ấy thì các cái con phố lúc nào nó nhỏ và hàng quán thì nhiều vô kể. Và nhất là khi ngày xưa mình học ở trường Chu Văn An ấy thì nó ở trên đường Thụy Khuê. Trên cái đường Thụy Khuê thì bạt ngàn đồ ăn. Chỉ cần đi thêm một chút nữa hết cái đường Phan Đình Phùng là vào đến phố cổ thì trời ơi đồ ăn nó bạt ngàn ngập ngụa luôn ấy. Nên là mình trở thành ông hoàng ăn vặt
từ cái việc là nhà mình ở đấy và mình đi học ở đấy. Nhiều khi mình rất nhớ cái cảm giác mà lê la hàng quán như thế, nhưng mà bây giờ già mất rồi, không còn thời gian và cũng không còn điều kiện để có thể ăn uống hàng quán nhiều như ngày xưa nữa. Thành ra là phải nấu ở nhà đấy các bạn. Ngày xưa thì mình không thể phân biệt được cái nào là sủi cảo, cái nào là há cảo, cái nào là hoành thánh, còn cái nào thì lại là bánh gối. Mấy cái đấy rất giống nhau. Và chín vàng là như này. Và bên này thì là sủi cảo luộc. Đấy, các bạn thấy hai cái khác nhau chưa? Và đã đến lúc lấy xá xíu ra khỏi lò rồi. Mình nướng trọn 50 phút các bạn ạ. Đấy, đây là miếng xá xíu của mình. Nhìn cũng hấp dẫn đấy chứ. Hơi xém xém một tí. Và mình đã trở lại đây với một cục thịt thơm lừng các bạn ơi. Đây là thịt xá xíu ông nô. Đấy. Chết rồi, dao lâu không mài các bác ơi. Cắt cái thớ này cho dễ này. Đấy, thịt còn hồng hồng bên trong. Nếu mà các bạn có thêm phẩm hoa hiên nữa thì chuẩn ở ngoài hàng luôn. Ở ngoài hàng người ta hay làm cái vỏ thịt nó màu đỏ tươi ấy các bạn. Và các bạn nên muốn cái này thật ngon ấy thì ăn đến đâu thì mình thái tới đó, thì nó sẽ ngon hơn là các bạn thái sẵn hết ra. Tuy nhiên là thái sẵn hết ra thì lại dễ phục vụ hơn. Nên là tùy các bạn. Rồi trước khi ăn đi các bạn mới thả bóng vào nhé, không bóng nó bị nhũn quá. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến tiết mục trần mì. Thực ra phải luộc ấy. Một bát mì các bạn cho vào đây, xong các bạn phải quấy thật nhanh, không là nó sẽ bị dính. Đấy, và các bạn luộc trong vòng khoảng 1 phút đến 1 phút rưỡi thì mì sẽ chín. Đây là mì tươi mình phải đặt về có đấy các bạn ạ. Sợi mì này có trứng rất là thơm. Mình ăn nhiều thì mình nghĩ là mình sẽ phải cần đến 2 bát mì luôn. Và một nguyên liệu cuối cùng mà mình chưa nói với các bạn, đó chính là rau. Mình sẽ cho rau cải ngọt vào trần. Thường thì mình nhớ là ngoài hàng thì người ta hay trần rau ở trong cái nồi nước lèo luôn để cho có cái vị ngọt của rau. Nhưng mà thôi thì mình không thích nó ảnh hưởng đến vị nước lèo, nên là mình sẽ luộc rau ở trong này. Rau chín rồi, các bạn cho vào đây. Rất là xanh mát. Tiếp đến là mình sẽ cho lá hẹ vào. Sorry, mình quên mất mình chưa cắt hẹ trước, nên là mình sẽ dùng cái cách nó hơi ẩu một tí. Đó chính là cắt thẳng lá hẹ vào trong bát. Lá hẹ mình sẽ cắt khoảng 1 phân đến 1 phân rưỡi. Đến là mình sẽ cho một vài miếng thịt vào. Một vài miếng thịt xá xíu mình vừa mới cắt ra, còn nóng hổi. À, một miếng sủi cảo chiên. Nếu mà các bạn muốn ăn nhiều thì 2 cũng được, nhưng mà theo tiêu chuẩn là sủi cảo luộc sẽ phải nhiều hơn sủi cảo chiên. Mình sẽ cho 2 cái sủi cảo luộc vào đây. Một con tôm đỏ, 2 miếng gan luộc. Đây, rất là nhiều topping và một miếng bóng thả. Còn một nguyên liệu quan trọng nhất mình vẫn thiếu, đó chính là trứng. Và bây giờ chúng ta sẽ đi cắt trứng nhé. Mình làm từng thứ một để cho các bạn khỏi quên. Các bạn nghĩ cắt trứng thì sẽ cắt như nào? Thường mọi người sẽ nghĩ cắt là phải dùng dao đúng không? Nhưng mà cắt dao ấy thì bao giờ trứng nó sẽ bị vỡ. Và mình có một bí quyết mình học từ mẹ mình, đó chính là dùng chỉ. Và ở đây mình sẽ dùng chỉ nha khoa luôn cho nó vệ sinh an toàn thực phẩm. Dùng chỉ mình sẽ cắt quả trứng như này này. Mình sẽ lồng cái chỉ qua quả trứng. Các bạn yên tâm, mình đã rửa tay sạch rồi. Làm vòng cái chỉ này qua cái đít của quả trứng, cái phần tròn hơn ấy. Sau đó là cắt kéo lên như này. Đó thì mình sẽ cắt làm tư theo chiều dọc của quả trứng. Mình sẽ kéo ra. Đây, các bạn nhìn xem. Quả trứng luộc chín kỹ đã được cắt ra làm tư, mặc dù nó cũng không được đẹp cho lắm. Nhưng mà thôi, coi như là tạm thành công các bạn ạ. Mình sẽ để vào đây. Những người đến sau, ăn sau mình sẽ để riêng cho họ. Còn đây cơ bản là một bát mì vằn thắn của mình như này. Mì vằn thắn nha các bạn. Đầy đủ topping, còn nhiều hơn topping ở ngoài hàng nữa. Bây giờ chúng ta sẽ chan nước. Chan nước thì các bạn cố gắng lấy một cái nấm hương, xong chan nước vào. Nhớ là chan đều lên các cái topping để cho các cái topping nó được nóng. Và xong rồi các bạn ơi. Đây là bát mì vằn thắn của mình và đã đến thời gian thưởng thức rồi. Giờ ăn đến rồi. Mì vằn thắn sẵn sàng rồi. Và bây giờ thì ăn đúng gọi là sẽ có giấm tỏi. Bình giấm tỏi mình mới ngâm đấy các bạn. Mới ngâm được có mấy ngày thôi. Nó chưa ra hết mùi tỏi. Nhưng mà lúc nào trong nhà mình cũng sẽ có giấm tỏi và ớt. Tiếp đến là mình sẽ cho một chút tương ớt. Đây là tương ớt lên men. Và mình để mấy cái há cảo chiên ở bên cạnh để cho trang trí thôi. Chứ còn cái này là để dành cho những người ăn sau. Vì rất là nhiều topping nên các bạn sẽ phải ăn từ từ. Chứ không thể ăn vội vàng kiểu như bạn muốn bát bún hay là bát phở được. Đầu tiên là ăn bao giờ mình sẽ lấy đảo cho giấm nó tan, ớt nó tan. Cái quan trọng nhất, linh hồn, đó chính là sợi mì. Nước hôm nay mình làm rất là vừa, đậm. Và quan trọng nhất ấy là trong nước nó có mùi củ cải và mùi tôm khô rất là rõ ràng. Hôm nay mà có thêm một cái dâu mực nướng lên ấy,
cho vào nữa thì hết sảy. Tiếp đến là mình sẽ ăn cái há cảo chiên. Cái há cảo chiên nó ngấm nước ấy. Các bạn ăn ngay thì nó sẽ vừa giòn vừa mềm. Rất ưng với cái nhân ngày hôm nay. Các ăn một miếng topping thì phải ăn với một miếng mì. Sau đó là đến miếng thịt xá xíu. Mình phát hiện ra rằng thịt xá xíu của mình ướt hơn thịt xá xíu ngoài hàng. Chắc cho mình dọn cái miếng nạc răm hôm nay nhiều mỡ hơn. Mà thế này mình thích. Bởi nhiều lúc ăn thịt xá xíu bị khô quá, ăn nó cứ nhai nhai hơi giống ức gà, mà mình thì cực kỳ ám ảnh với những loại thịt khô. Thì hàng ngày mình phải ăn ức gà. Tiếp đến phải có một miếng rau. Ngon. Gan heo này. Và sau đó linh hồn của mì Văn Thắn hay Hoành Thánh đó chính là miếng sủi cảo. Kỳ quá. Không hiểu sao hôm nay mình ăn sủi cảo luộc lại ngon hơn sủi cảo chiên. Hay mình nhớ bình thường là ngược lại mà. Chắc do cái miếng vỏ sủi cảo chiên của mình hôm nay nó không đủ to. Nó phải to ấy, ăn nó mới giống kiểu quẩy ấy, ăn nó giòn nó ngấm nước. Wow. Và miếng trứng gà. Các bạn lưu ý nhé, các bạn có thể sử dụng trứng vịt. Đá thêm miếng sủi cảo cái. Ưng quá. Lâu lâu không nấu ăn, nấu được một món ngon chim ưng. Mình có một điểm rất xấu ấy. Đó chính là mỗi khi mình ăn, nhất là ăn đồ nóng, mình vã mồ hôi rất là nhiều. Không hiểu sao. Cái này thì hồi bé mình không bị, nhưng mà cách đây khoảng một thời gian, khi mà mình bắt đầu mình tập thể dục chăm hơn, thì mình cảm giác như trao đổi chất trong người mình nó tốt hơn, nó mạnh hơn. Nên là mình cực kỳ dễ bị đổ mồ hôi. Chỉ cần ăn một tô mì nóng như này cũng đã vã mồ hôi ra rồi. Nên có lẽ là mình sẽ dừng ở đây, không mọi người sẽ thấy không đẹp. Bởi mình biết rằng mọi người không thích nhìn mình ăn khi mà mình vã mồ hôi. Nên là cảm ơn mọi người đã theo dõi video ngày hôm nay. Hôm nay thì mình đã hướng dẫn cho mọi người một món mì Văn Thắn theo kiểu của Hà Nội, theo cái kiểu mà mình nhớ. Và vừa rồi ấy, trước khi nấu thì mình cũng đã gọi điện để nghe mẹ mình tư vấn từ xa. Hy vọng rằng hôm nay món ăn của mình đã đem đến cho mọi người một cái sự gợi ý cũng như là một cái niềm cảm hứng để làm lại cái món mì Văn Thắn. Và nếu bạn nào là người Hoa hay người Sài Gòn ấy thì cũng đừng so sánh món mì Văn Thắn này với món mì Hoành Thánh của các bạn. Vì món mì Hoành Thánh mình thấy cực kỳ ngon nhưng mà ngon theo kiểu khác. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Mình sẽ trở lại vào thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần. Và mọi người nhớ giữ kết nối với mình ở trên Instagram là DinoVooX nhé. Ở trên đó thì mình sẽ cập nhật mọi hoạt động thường ngày của mình và các bạn có thể gợi ý video tiếp theo cho mình ở trên đó. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Bạn nào lần đầu tiên đến kênh thì subscribe đi nhé. Mình sẽ trở lại sớm thôi. Bye bye.